Đây là video hướng dẫn cách thay USB port cho ghế massage NS699. Trước khi thay thế sửa chữa các bộ phận của ghế massage, chúng ta phải đảm bảo ghế được ngắt nguồn điện. Tháo rời nệm ngồi và nệm lưng ghế. Mở nút lẫy dưới lưng ghế để gập ghế xuống. Rút dây điện USB port và dây điện lưng ghế. Nâng và đẩy lưng ghế rời khỏi ngàm. Dùng lục giác mở ốc giữ tay ghế và lấy rời ra. Dùng vít mở hết ốc ở mặt dưới tay ghế theo như hướng dẫn. Lột một nửa USB sticker và lấy rời nắp tay ghế. Mở ốc và rút chân cắm điện USB port. Gắn chân cắm điện USB port mới để vào vị trí và siết ốc. Đậy lại nắp tay ghế và dán sticker. Dùng vít siết hết ốc dưới tay ghế theo như hướng dẫn. Gắn tay ghế trở về vị trí cũ và siết ốc. Nâng lưng ghế và gắn trở lại ngàm. Cắm trở lại dây điện USB port và dây điện lưng ghế. Nâng lưng ghế về lại vị trí cũ và lắp lại nệm lưng ghế, nệm ngồi.